Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 131, ngay khi Vương Lâm vừa đột phá thì cùng lúc này, mấy lão quái đột nhiên cảm nhận được biến cố tại Yêu Linh Chi Địa thì lập tức hẹn nhau lên đường. Lúc này, sau khi đột phá, Vương Lâm đột nhiên mở mắt rồi đứng dậy, sau đó anh ấy bước vào hư không như một phàm nhân để mặc cơ thể rơi tự do xuống hố sâu. Trong lúc rơi xuống với tốc độ chóng mặt, Vương Lâm vẫn nhắm nghiền mắt, đem toàn bộ tâm thần hóa thành ý niệm duy nhất, đó là trở thành lực hút. Giữa lúc đang rơi, Vương Lâm đột ngột mở mắt và mỉm cười, thân hình hắn dừng lại giữa không trung một cách không tưởng. Lúc này, cả nguyên thần và thể xác của hắn đã hoàn toàn dung hợp, trở thành một bộ phận của lực hút phía dưới. Nhìn xuống vực sâu vô tận, Vương Lâm khẽ nói, đến lúc rời khỏi rồi, để tam thức trong thần thông đạo niệm của ta, Hoàng Tuyền chi lực. Nói rồi, Vương Lâm định bay lên khỏi hố sâu thì bất ngờ, thanh âm của nữ tử trong bức tranh bỗng vang lên bên trong nguyên thần nói: "Đi xuống, van xin ngươi, đi xuống, mang ta đi xuống, ta không ra khỏi bức tranh này được, ngươi cũng không gặp phải gì nguy hiểm đâu." Nghe vậy, Vương Lâm trầm ngâm một lát rồi đáp: "Ta không giúp được ngươi, nếu ngươi muốn rời đi thì đi đi." Nói rồi, Vương Lâm xoay người định rời khỏi đây thì bất chợt nữ tử kia lên tiếng hỏi: "Ngươi không muốn biết lai lịch của hạt châu đó và phương pháp phục sinh tàn hồn, thậm chí là cơ hội rời khỏi nơi này sao?" Lời cô ta vừa dứt, ánh mắt Vương Lâm lộ vẻ chấn động. Tiếp theo, không chút do dự, Vương Lâm liền cầm lấy bức tranh phóng như một mũi tên lao thẳng xuống đáy hố sâu tối mịt, bất chấp mọi hiểm nguy. Vừa đi, Vương Lâm vừa suy nghĩ trong đầu lẩm bẩm: "Thiên vận tử sắp đến, Yêu Linh Chi Địa đã thành hiểm cục, ta phải mau chóng tìm đường ra." Nói xong, Vương Lâm tiếp tục bay xuống, còn nữ tử kia thấy Vương Lâm không nói gì, cô ta trấn an nói: "Ngươi yên tâm, ta không gạt ngươi đâu, ta có thể nói ra những lời này đã phải hạ quyết tâm rất lớn, gần tới rồi." Nghe vậy, Vương Lâm không đáp, càng xuống sâu, sinh khí và lực hút càng mạnh, cuối cùng một dòng xoáy khổng lồ hiện ra. Đến đây, Vương Lâm mới dừng lại, sau đó, dưới áp lực của hố sâu, Vương Lâm ném cuộn tranh để nó mở ra trước mắt mình. Sau đó, Vương Lâm mới nhìn dòng xoáy, giống như giải ngân hà hỏi: "Đây là?" Nghe vậy, nữ tử liền đáp: "Đó là thông đạo trở về quê hương ta, là Thiên Tinh Vực. Ta đã đưa ngươi tới nơi đây rồi, giờ tới phiên ngươi." Theo ta biết, Thiên Nghịch Châu không thuộc về Liên Minh Tinh Vực, mà nó xuất hiện sớm nhất trong La Thiên Tinh Vực của chúng ta. Khi xuất hiện, nó từng gây rúng động La Thiên Tinh Vực trước khi mất tích. Truyền tống trận cổ này là do ngươi thiết lập sao? Nó là do tu sĩ của La Thiên Tinh Vực thiết lập, còn về tàn hồn, ngươi giúp ta trở về La Thiên Tinh Vực, ta sẽ cầu xin tổ tiên giúp ngươi cứu sống tàn hồn này. Tại La Thiên Tinh Vực, ngươi là đệ tử của tông phái nào? La Thiên Tinh Vực không có tông phái, chỉ có gia tộc tu chân, gia tộc của ta là hướng gia ở Đông Lâm Tinh. Dòng xoáy này sợ rằng với tu vi của ta không thể thông qua. Ngươi có Thiên Nghịch Châu nhất định có thể qua được." Nghe vậy, Vương Lâm đột nhiên dao động, anh ấy không muốn đánh cược, anh ấy liền hướng về phía trên mà bay lên. Thế nhưng, nữ tử kia không cam tâm, cô ta liền hỏi: "Ngươi không muốn để tàn hồn kia khôi phục sao?" Nghe vậy, Vương Lâm không đáp, mặc cho nữ tử la hét, đe dọa, Vương Lâm vẫn giữ sắc mặt âm trầm mà lao đi. Sau đó, anh ấy đi tới một cái khe đá, ném bức tranh vào sâu bên trong vách đá, rồi liên tục thi triển hàng loạt cấm chế, phong ấn cái khe lại. Điều này cũng bởi Vương Lâm biết bức tranh này không thể hủy diệt, nhưng để trừ hậu họa, anh ấy quyết định phong ấn nàng vĩnh viễn. Sau khi lấp kín miệng khe, Vương Lâm vẫn chưa rời đi mà kiên nhẫn phục kích ở gần đó. Đúng như dự đoán, mấy ngày sau, từ chỗ phong ấn phát ra ba động yếu ớt khi nữ tử cố gắng thoát ra. Vương Lâm lập tức điều khiển con rối tiên vệ giáng thêm một đạo phong ấn nặng nề, khiến phong ấn không một kẽ hở. Sau khi đảm bảo phong ấn đã hoàn toàn triệt để và không còn kẽ hở, Vương Lâm mới thu hồi tiên vệ, lặng lẽ bay đi khỏi hố sâu. Thế nhưng, khi đang nỗ lực thoát khỏi lực hút kinh người của hố sâu, đúng lúc này, từ trên miệng hố, Văn Thú đột nhiên xuất hiện. Sau đó, nó lao thẳng xuống vực sâu với sự vui sướng tột độ. Không chậm trễ, Văn Thú hưng phấn bay xuống nâng đỡ chủ nhân, cùng với tiên vệ và kiếm trận, giúp Vương Lâm thuận lợi thoát khỏi hố sâu. Vừa lên tới mặt đất, Vương Lâm thông qua thần thức kết nối với Văn Thú, anh ấy đã nhìn thấy những hình ảnh trong trận chiến khi mình rời đi. Vào lúc đó, khi Tham Lang và Chu Giật đang giao chiến thì bất ngờ có hai tu sĩ nam nữ cực mạnh từ Hỏa Yêu quận xuất hiện. Không chần chừ, họ dễ dàng bắt đi Tham Lang, Chu Giật và phần lớn đàn Văn Thú rời đi. Biết chuyện, Vương Lâm lập tức điều khiển Văn Thú bay về hướng Thủy Yêu quận. Thế nhưng bất ngờ, khi Vương Lâm cưỡi Văn Thú định rời đi thì đột nhiên tộc đàn nó lại bao vây Vương Lâm, không cho anh ấy đem Văn Thú đi. Thế vậy, Vương Lâm tỏa ra sát ý để đe dọa, đồng thời Văn Thú cũng gầm lên, khiến cả đàn tản ra, như hiểu ý, Vương Lâm ném túi trữ vật ra ngoài. Tức thì, một đám muỗi chưa trưởng thành liền bay vào bên trong, còn những con trưởng thành, nó liền tự bạo vì không chấp nhận bị thú vương vứt bỏ. Chứng kiến cảnh tượng bi ai này, Vương Lâm thở dài, anh ấy thu Văn Thú của mình vào túi trữ vật, để nó bầu bạn cùng đồng loại và lôi oa. Tiếp theo, Vương Lâm lấy ra pháp bảo, anh ấy sử dụng tấm thủy tinh truyền tống trở về động phủ bí mật của mình. Tại hang sâu, Vương Lâm thi triển thủ ấn phong ấn toàn bộ động phủ, phá hủy truyền tống trận để đảm bảo không ai, kể cả huyết tổ, có thể xâm nhập. Làm xong, Vương Lâm lập tức phóng người rời đi khỏi nơi này. Không lâu sau khi ra bên ngoài, Vương Lâm liền xuất hiện ở tại bộ lạc luyện hồn. Trong căn phòng nhỏ, Vương Lâm gặp lại Thập Tam và Âu Dương Hoa, anh ấy liền dặn dò cả hai và để lại các công pháp tu luyện quý giá. Thấy lão tổ hành động như vậy, dù không nói ra, nhưng cả hai người ở lại đều cảm nhận được đây là lần cuối cùng họ gặp lại vị đại nhân này. Còn Vương Lâm, sau khi dặn dò xong hết mọi việc, anh ấy cũng lập tức rời đi khỏi nơi này, trước ánh nhìn lưu luyến của Thập Tam và Âu Dương Hoa.
Cùng lúc này, ở trong phủ đệ Thạch Tiêu đang trò chuyện cùng Trần Đào, hắn buông lời nhục mạ và lấy mạng Vương Lâm nếu anh còn sống. Giữa lúc đó, tiếng nói lạnh lẽo của Vương Lâm từ đâu vang lên hỏi, thật không? Lời vừa dứt, Vương Lâm như ma đầu xuất hiện trên trời cao đứng giữa ánh trăng. Thấy thế, Thạch Tiêu mang theo sát ý lập tức lao đến tấn công, đối diện với một tên vấn đỉnh trung kỳ, Vương Lâm vẫn bất động. Khi tên kia gần tới, cái bóng dưới chân Vương Lâm đột ngột vươn dài, chớp mắt không hiểu chuyện gì, một thương đã xuyên qua thân thể đối thủ. Cứ thế, Thạch Tiêu ngã gục, lục phủ ngũ tạng vỡ vụn. Đến đây, trước khi rời đi, Vương Lâm để lại lời nhắn cho Trần Đào nói, cẩn thận, sư tôn. Dứt lời, Vương Lâm như một bóng ma quỷ dị liền biến mất không dấu vết. Cùng lúc này, chỉ thấy trong không gian yên lặng, bất ngờ có 7 luồng sáng mạnh mẽ lao xuống cánh cửa tiến vào yêu linh chi địa. Vừa xuất hiện lại, Lăng Thiên Hậu tiếng quát như sấm rền vang dội khắp vùng đất nói, Tham Lang, ra đây cho lão phu. Trong khi đó, Huyết Tổ với sắc mặt âm trầm, lập tức dùng bí thuật quét khắp vùng đất, nhưng hoàn toàn không tìm thấy tung tích của con gái Diêu Tích Tuyết. Còn Thiên Vận Tử, lão vừa tới thì lập tức giơ tay bấm đốt ngón tay tính toán, khi không còn bị cản trở bởi biển Đông Hải, hành tung của mọi người dần lộ rõ. Cùng lúc đó, Lăng Thiên Hậu tung thần thức dò xét thì bất ngờ va chạm mạnh với 2 luồng thần thức khủng khiếp từ phía bắc khiến lão đau đớn. Ở phía bên kia, kẻ vừa va chạm thần thức với lão chính là Vân Tiên đạo lữ. Dần dần, hai bên liền đi tới và chạm mặt nhau, vừa thấy hai người kia tới, Lăng Thiên Hậu không nể nang, lập tức quát: "Vương đạo hữu, ta biết ngươi đã bắt Tham Lang, ngươi đưa hắn ra đây, ta có chuyện quan trọng muốn hỏi hắn." Nghe vậy, Vương Tạ vỗ túi trữ vật, thả Thần Long và Tham Lang ra. Ngay lập tức, Thần Long vừa ra ngoài, thấy sư tôn liền quỳ sụp xuống, khóc lóc tố cáo Tham Lang hại các sư đệ phải bỏ mạng. Tuy nhiên, Tham Lang giờ đây cung kính đứng sau lưng đối đạo lữ như một lão nô, lạnh lùng vặn hỏi ngược lại, khiến Thần Long cứng họng. Đến đây, Lăng Thiên Hậu gần giọng hỏi thẳng vào vấn đề chính, quát: "Tham Lang, lệnh bài đâu?" Nghe vậy, Tham Lang mặt khổ sở thề thốt rằng mình không đoạt được lệnh bài, mà kẻ giữ nó chính là người của Thiên Vận Tông, Vương Lâm. Đồng thời, Thần Long cũng lên tiếng xác nhận nhìn thấy Vương Lâm cầm lệnh bài. Đúng lúc cuộc đối chất đang căng thẳng, Thiên Vận Tử đột ngột mở bừng mắt, lão nhìn về hướng đông và quát lớn: "Còn muốn chạy sao?" Dứt lời, bàn tay hắn liền phóng ra một đạo ánh sáng 7 màu về phía Vương Lâm đang thuấn di toàn lực ở phía xa. Nghe được thanh âm này, Vương Lâm liền cấp tốc bỏ chạy, vừa phi hành, anh ấy vừa lẩm bẩm, lời nữ nhân kia nói không biết thật giả, nhưng cơ hội Uyển Nhi thức tỉnh dẫu mong manh cũng phải thử một phen. Nói rồi, Vương Lâm lấy ra kiếm khí Lăng Thiên Hậu vây quanh người, sau đó dùng toàn lực hướng về phía vòng xoáy kia mà lao đi. Thấy Vương Lâm xuất hiện, thân hình Thiên Vận Tử cùng các lão quái vật lập tức xuyên thấu vạn dặm, lao thẳng xuống hố sâu triều tịch ở Thủy Yêu quận. Cùng lúc này, Vương Lâm đang dùng thất tinh kiếm trận và lực hút của vực sâu để lao nhanh xuống dòng xoáy dưới đáy hố. Vừa thấy Vương Lâm, Lăng Thiên Hậu phẫn nộ khi thấy kiếm trận của môn phái mình bị đoạt mất. Còn Thiên Vận Tử, lão thì nhận ra dấu ấn sát lục tiên quyết trên người đồ đệ đã bị xóa sạch. Nhận ra Vương Lâm sắp tiến vào vòng xoáy, mấy lão quái kia đồng loạt xuất thủ phóng ra công kích toàn lực của mình với tốc độ nhanh nhất hướng về phía Vương Lâm đoạt mạng anh ấy. Đồng thời, trên miệng thanh âm vang lên quát: "Vương Lâm, ngươi không thoát được đâu." Lời vừa dứt, công kích cũng sắp tới người Vương Lâm. Thấy vậy, nam chính bất ngờ xoay người rồi lạnh lùng nói: "Các ngươi cứ mơ đi." Nghe vậy, Huyết Tổ giật mình, lão nhận ra khí tức của con gái Diêu Tích Huyết trên người Vương Lâm thì gầm lên quát: "Vương Lâm, nữ nhi của ta ở đâu?" Đáp lại, trước khi biến mất, Vương Lâm không trả lời trực tiếp mà để lại một câu nói đầy ẩn ý nói: "Hư phụ không phải chỉ có 3 tòa mà có tất cả 4." Câu nói này như một quả bom dội xuống đầu đám lão quái, họ lập tức nghi ngờ Huyết Tổ đang che giấu bí mật về tòa phủ thứ 4. Đến đây, để giải tỏa áp lực hướng về mình, Huyết Tổ đột nhiên nói: "Vì không ai có thể tự mình vượt qua dòng xoáy sang La Thiên tinh vực, chúng ta sẽ liên thủ đưa Tham Lang đi, buộc tên này phải sang tinh vực bên kia bắt Vương Lâm trở về." Dứt lời, mấy lão quái đồng loạt kết ấn, ngay sau đó họ liền đẩy Tham Lang vào dòng xoáy giống như giải ngân hà kia. Đến đây thì hết tập 132 tiên nghịch, liệu rằng tập 133 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.